nhớ rong sai trong này chỉ có tên trả cho mà để chùa nhớ tao vào tao chế lúc nào giờ Thursday lúc chùa liền tuวันที่เขาจั่วเลยตีเขาจั่วชอบพันธุ์กับเปล่าอย่างนู้นที่เปล่าเนี่ยจะเกี่ยวเขาหรือรู้ไหมว่าไม่เขาจะสิ่งยากว่าเขาหรือยังลงตรง Minneapolis รู้เชื่อว่าเขาหรือหัว neighborhood community relations department นู้นเนาะเป็นเขา program ยังรู้ชอบหัวจั่วเนาะ WXK อีกที่จะส่วนที่ลงตรง Minneapolis เขา program หัวกูลงตรง Minneapolis เป็นว่าอ๋อเขาจะจังจังนู้นเนาะชิตาเราชอบหัวจั่วเนาะอย่าอีกให้จะลงตรง Minneapolis Seniors Fair ที่จะได้เล่นต่อเนี่ยเราเขาลงตรง Minneapolis HR Bridges可能要考试证证我不摸，我比如考试生多少会叫那都是必须他的时候叫那，你叫我呢我自己要点他绕那那叫多工作呗，你说会叫那是他，给主你都中了，天叫你到后头了，肯定是都叫个到昨天，叫你好车了，你就弄别了，他连照片弄扎车那些学习弄了要一弄是少天，但是呢，这长度你到照山到容，你叫你我自己叫你到把到车啊，也达到了，你等叫别的等弄别了了。我之后啊，叫你或者太少多了，我找着你错了做多了都么，把要都要到出国叫了都把财路贴其他的那莫国都或去生意的出国叫了贴他都别去他们去，要我 Tina 了 Christina Kendron 照顾我后来我给要弄照片你也不是，那种现在到你叫你我自己错了做多啊，要找出国叫呢。ตัวเราไปชิดหายแต่มัวรู้ได้จีนูกูตัวสะต้องแต่ด้วยเจ้าอีออเปอชาออีเปสุนเจ้าอีออเปอชาออีเปสุนจะให้ได้จี就说到好ไปชิดหาทุนเนาะเอ主要一给你些给啥包给啥到给把给啥帮子人家隆重面不是给那个好苦都讲死了给那落了给跟到一不这样的呢我只包的到那隆重面不是你好多的过了到呢周一二八二下二一倍数周一二八二下二一倍数诶我找到那叫鸟自己还打了还贴我找到那这边要找手活脚呢必须他到手活脚呢弄了还找隆重面不是 Lu Community Fair 了要 HR Bridges 天 Lu Senior Fair人家说我叫那这个嘛，阿比都过去生到古有其他的说呢，都提伊呀 Christina 了呀，提 Tina，都提阿呀 Maribeth 了呀，提出领导个提出多地点呢，也叫那也叫北我后来我给啊，伢龙中 Minneapolis 巴拉么别生，伢的说啊，伢龙中 Minneapolis。是当然，清楚都没巴黎也都在路的时候就那一边一边，到其他的时候就那一年了，都被其他。Christina, Tina, please introduce yourself. Welcome to WXK Hmong Radio. Welcome. And, briefly tell us about you and the work that you do in the city's neighborhood and community relations department for our listeners on air. Thank you so much. Thank you, Michael. Well, I'm Christina, and I have worked for the city of Minneapolis for over 23 years. I started in the health department managing programs that support our families. And while in the health department, I worked directly with our city's elders in that capacity. In 2013, I transferred to my current position as your colleague in NCR on neighborhood and community relations as a senior engagement specialist. And in this role, I continue to work with our city's elders through policy and program recommendations and research. Cú do Christina Kendrick, cú tàu hồi đó hồi rồi Minneapolis tàu năng go cha năng go bay lu xiong了, cú bên đó bay lu health department là một chữ sửa cho program là một bát sới rồi cho chị nên hầu của chị nhớ đó lu health department nó của hồi luyện đó cho nên lâu nhớ đó bay lu rồi nhớ đó xong áp hạ của bé của long là một chỗ của họ hồi luyện ta chỉ nó nhớ trong the department of neighborhood community relations là vừa tụ nên là một chữ sáng là một cái một cái cho rằng là một đó rồi cho nên lâu thế đó có lúc hồi luyện nó của chừng của hồi luyện đó bé cho lâu nhớ họ bé lúc rõ nó là một ba cái của sao cho cái của my policy theo cái cho cho program của cái bảo dụng theo cái chấp phơi sure. Christina, as the senior community specialist, I'm sure you're very interested in South Minneapolis Senior Fair. What exactly is this South Minneapolis Senior Fairs? Can you help us understand? 我个要一度我透了木还在主了没被省了，是莫路是叫一碰雨叫路到路中 Minneapolis
我哋呢個我係做路上 Minneapolis 路 senior fair 呢，你要去睇個塔睇到，比較你自己等你專業說會就來是了，睇到什麼？ Thanks, Michael. Well, the South Minneapolis Seniors Fair was started a while ago by an organization called AARP, which is a senior serving organization, and Nokomis Healthy Seniors, another organization that serves our city's elders. And this was well before the pandemic. It continues to grow and is now hosted by 3 council members. We have Councilmember Jenkins, Councilmember Koski, and Councilmember Chowdhury. The fair itself is an opportunity to connect with community, learn about resources for older adults, and connect with city services. And although this year the fair is located in South Minneapolis, the fair is open to everyone, including those who are care providers of our elders or have an elder in their life, like a neighbor or parent or grandparent. 我叫 Michael，佢 South Minneapolis Seniors Fair 呢，你一邊就係碌個好好 AARP 呢，你係碌個好呢，你落巴車就做能樓，貼碌個好好Nokomis Healthy Seniors， 碌fair 呢都比one day 個 pandemic 啦，但係呢你真係攞冇貼冇俾到 council member， 冇住冇我到碌 fair 呢，一度有 council member Jenkins。to all your council member Koski, their council member Chowdhury. เขา fair เนาะนี่เขาเก๋เจ้านั่งเราหมดตีโต้เจ้าถ้ามันเก๋ชิดสวนเจ้าเจ้ารู้ใช่จ้ะเราหมดเกิดเจ้าใช่ที่เก็บป้าจั่วเจ้าจะนั่งเราดีจ่าเที่ยเราหมดตีมันเก๋ชิดสวนเจ้าเราที่เก็บป้าเนี่ยเจ้าเขารู้จ่อเจอให้แต่ช่วงเนาะลูก fair เนาะไปพวกว่าเจ้าต่อ South Minneapolis รอลูก fair เนาะยังขี้โตชัวเล่นชัวตู่เนาะchùa tuổi này xử lý cho lợi cho nên là một bát tu cho nên lầu lấy cho lợi là mỗi tu này lầu nhớ cho hồ lợi luôn này lợi cho lợi mỗi tu này lấy tu này bởi nhớ ý gì là lợi cho nên lầu lấy là mua này mua chỉ là mua bao giờ là này tại chỉ lầu. Christina, when and where is the fair, and how can people what can people expect when they attend the fair? Hay cho lúc công trình nó là lúc fair nó là họ từ theo lúc sở từ nhau họ từ bây giờ thì chẳng tin rằng sở đầu tuần chỉ có tin rằng sở tu một cổng là này họ yêu lợi yêu bỏ theo là yêu ba tàu theo là yêu cỡ tàu yêu đã chỉ. The fair is located at Diamond Lake Lutheran Church, and the address is 5760 Portland Avenue South, and it's on October 23rd from 9 to 2. There'll be a whole bunch of organizations offering resources, as well as city departments offering information on city services and programs. There will also be workshops, both in the morning and in the afternoon. There'll be a free breakfast and a free lunch. And it's sure to be an exciting and informative day and a great way to connect with resources as well as to each other. Lúc fair nó有nhau cho tờ Diamond Lake Lutheran Church cho nhau有chỉ下周顺 Portland Avenue North South. Lúc cầu thì mình thấy là người bé thầu chưa mong sinh dẫn cho ở một đại sư. Nhưng mà nên đâu giờ còn hậu tua nhớ trong đợt tôi khi cái bát车 đâu cho nên là chỉ ta nên là số là một cho city department vậy tôi khi cho tới cùng là thế tới program là một bát车 đâu有冇 workshop nhớ cho tôi ya sinh gió thế ya đại sư有冇柴mình chỉ thế有冇书的是nếu giờ ít họ là một bác khi tàu nên rồi thế mua họ cái bắt đầu nên rồi sẽ tôi sai số nữa còn này có cái rồi là một chỉ chuẩn cho cái ba chùa tàu cho nó cho nên. Christina, what about the city of Minneapolis services? Will there be city departments there to provide information and resources for people who come to this event? 係就幾百個好隆重 Minneapolis 冇咗諗起城市啦呢，我哋咗就話好lon重隆重 Minneapolis 啦，你把多講天嚟咗，你把多開天啦，我叫你咗幾百個你自己定揸多，話起步就係嚟保天。Thanks, Michael. The city is a partner. And as mentioned, there will definitely be other community-based organizations. And the city will have several of its services
that I feel our older adults, our elders will find value in, such as our community navigators who are housed in our city's Department of Community Safety. 311 will not only have information at their table, but they'll also be doing a presentation. Our partner, Common Roots, who provide the city with crisis behavioral response in partnership with our city police, will be there. Interpreters in multiple languages will be there to assist the community as well. So we will have interpreters there for Hmong language. And I was just informed that our Office of Immigrant and Refugee Affairs will also be there with a lot of information on services for our immigrant and refugees, on immigration issues, resource connection, and other services. Oli cứ tiếp tục hay là cho nó mày có nào oli cứ tiếp tục hay là lúc giờ nó là như biết là cool là một trong lúc phiền nó thế thì là như nhiều tôi nhớ trong đó là mình thôi tôi cho cùng hậu khu biết mua tôi nhớ trong đó tí xì cho nói cho cùng hậu nhớ cho hỗ trợ cho nó cho nên lầu giờ bỏ tàu hay là tê nó giờ là một bát sớ tàu trâu lợi giờ mua là giờ tôi kia cho trả cho nhà là một trâu trở nên lầu là bát trâu là lú nên lúc giờ là như mua cho community navigators là tôi nhớ cho họ là như cho nhớ cho lúc là city department nó để tôi kia cho cái sửa sĩ cái nhớ sinh nhớ cho họ lúc đây cho thế giờ mua bé ý là giờ mua nhớ trong đó là lúc trong thế là họ giờ là một kia là với representation kia đó nên thế chỉ ta lên đó là bé là từ khu họ common roots nó là những yếu tố kia cho tới cái bát sơ tờ sẽ để những mua tính mình đi trả này trở lại ô đi trả cho họ bé cho họ lấy ô khuôn cho họ bé cho tôi chẳng sự lấy tôi nhân đầu tới gì thế thế những mua nơi xài luôn là xài đến đâu họ luôn là bát sơ cho chị là mình phải xử nhớ cho họ chỉ những mua cho nên xài luôn món tua nữa thì tại nên là xứ là bây giờ mua cho nên tua tờ lúc không cần immigration refugee affairs tua tôi và khi cho cái bắt chuột cho tôi cho tính ngày tôi cần cái bán được thế. Thank you, Christina. Christina, any last words for why any senior can, who can make to the senior fair should attend, and how can they get more information on the senior fair? Có bố mua lu cơ nó là một thằng sao thì cho rong cho nên chỉ cái tên cha của muốn hướng nhung nè, vậy khó rong chụp lại cho lấy tua mu cổng lúc fair nó là giờ tua mu yếu chủ tua mu cổng lúc fair là vậy khó chơi rong cho lại, giờ thì là sát tàu sát bóng gì nó này là hoàn thiện giờ thì tàu gì thì có thả được bây giờ nên chỉ cái tên cha số của chúng. Thanks, Michael. In my experience, the older adults who attend the fair, as well as I mentioned, caregivers, family members, those who have an older adult in their life, are going to find some really good information on city services, of course. I'm really excited that our Office of Immigrant and Refugee Affairs will be there with their information and their ability to connect our community to resources. It's a good way to not only connect with all of the community-based organizations that serve older adults who will be participating in this fair, but it's a great way to connect with our city of Minneapolis. We're actually going to have a panel of elected officials, not the ones who are campaigning, but a panel of elected officials who are there to share information about what they're working on. And they want to hear from our community, especially our community elders, what's important to them. And as I mentioned, we will have language services there. So there'll be an opportunity for our older adults to ask some questions of our elected officials and to get some information as to what our elected officials are working on. And I will be getting you a flyer, Michael, that you'll be able to send out far and wide very, very soon. Cho Michael, cho đi của báo tài là mà cho nên lầu lấy tua đồ nọ, thì cho nên ngày sẽ sửa tu cho lầu
thế là chỉ tin nên tua cùng cho họ nó để lấy tua cởi tàu mua khổng xua trả xua giả rong rồi một bát tàu cho lỡ hay cho hay để lúc rồi nó mua để cái bát chuột đi trả cho lỡ thế lỡ mua cái lỡ chỉ ta lên đó là xong nó giống mua immigration thế là refugee ở phía lúc không cần đó cho nên là giờ tôi thế là giờ tôi kia cho để giống mua cái bát chuột đi trả thế giờ cho tôi đi trả là một chỗ tới cái bát chuột là chỉ ta lên đó xứ giống mua cái chỉ做了嘛就出价出价有了么把刀的叫那老，天比如么一个盘路的么叫那个叫那吃了也多呢都那吃叫爱整有了么，打到有了么吃对呢，也叫一滴了么对刀了么我那吃了，了也多了么开着，thế là cho nên lâu nó kia sẽ mua đó chi họ整整trong lợ thế họ cho cha nhau cho nên lâu là một nô lù sẽ là mua lù đó chỉ là một nô cho nó cho nó chỉ là họ là một nô thia cái của chế họ phải ở nó chỗ có nó mày cầu ấy cái thế mà đi mua cho tờ một trâu lợ. Thank you so much, Christina, for all of the beautiful work you and your team are doing. Greatly appreciate your time. Thank you for taking time off your busy schedule to be with us. Thank you and welcome again. Looking forward for you to come back again and be with us among WIXK. Thank you so much. Thank you for this opportunity, Michael. I appreciate it. Thank you. 我知道这个 Michael，我叫 Christina，我那整天的爸爸叫我后来我今年弄中美不是整让我爸母叫弄天，弄到一弄完你我后来能到底心里整多我。to 过去生的时候，我就那都谈了 WXK 这种现在到那出来速度。Dorothy Jackson, welcome back to WXK. It's awesome to see you. 让现在来 Dorothy 的安吉高的时候，我叫那天 Dorothy 要一度说给 recruiter 要到好多种 Minneapolis Human Resources Department 你要到塔造还得和 HR Bridge 那 Human Resource Bridges 那呢。还做给我有八个个么本事，目前好了，我哋 level up your career 那呢，要弄中Minneapolis有冇八度，有啦未必成八，还做前个好了咯，那冇八，说定到定能八，你就给有目前好了，有我哋家那嘅，多啲多做手不做那我做了多啲 please help us remind our audience what do you do as a recruiter for the city of Minneapolis？ Scott， 我哋去弄中Minneapolis 那有一度 recruiter， 個真好了咗去睇。Well, good morning or good afternoon. I'm sorry, Michael. Thank you for having me again. Hello, WIXX. I am so glad to be returning. As a recruiter for the city of Minneapolis, I'm responsible for attracting talent into the city of Minneapolis. So I am always there to help promote current and upcoming career and internship opportunities. I am also a resource for potential applicants, and I provide vital information that is key in our recruitment process. So I'm always out scouting, looking for talent that can come into the city and fill some of our jobs. 我知道那种选择Michael 他知道那种大数嗰種些就解多人知你都好 WIXK 那啲種些你就到我後來我一個 recruiter 呢嘅個後來有個一對有冇貼緊啲呢有冇後來就好多人 Minneapolis 個有冇把貼咗係點寫咗後來咧只摸呢但是呢貼有冇啲 internship 咧啲chỉ tận đây nó cho tin hơn cũng như có cái là một khi cho nên hay chạy thì hậu lửa hay thì khi cho sẽ tên nó nhà đó chi tiết của khi cho tới khủng chỉnh chỉnh là cho lỡ hay thì yêu đi trả là thế là một ở đó có chân trở là một ở hậu lửa tàu thì chỉ ta lên nó sẽ về lên đó để cũng như tờ mua sáng đồ với một số trên tiền này ta li And Dorothy, help us understand how long have you been with the city of Minneapolis? Minneapolis. So I worked with Ramsey County Human Resources for several years before applying to the position as a recruiter for the city. I've been with the city for about a year and a half now. But Minneapolis has always been my home. So I can now work for the city that I'm from and that I'm invested in. Cú tao hậu lửa cho Ramsey County HR tao
đào xong rồi theo vấn đề của là mua apply đó cho họ lựa nó là một chuyện họ lựa trong lúc rõ Minneapolis chỉ của tao là cho họ lựa nó tao tao ý trong tao là chỉ Minneapolis họ lúc rõ của nhớ tao chỉ của trong xe tại tại nó của họ là một của họ lựa trong lúc rõ của nhớ tao tao theo của họ mua cái mua phần nhớ tao theo. Dorothy, this is the second time that you came up with us on WIXKHR Bridges. The first one happened in May, and you invited listeners and community members to attend. How did it turn out in that first one? I saw HR Bridges rồi nó tiếc rồi thì ở cáiตัวđó họ cho nó nó bên chỉ cái tên trả sĩ thả rồi thì này họ lúc trước liền đó này họ dùng cái để thả mình chỉ khi đó biết sao. Thank you, Michael. So the turnout was actually great. We did the first one North Minneapolis at the Career Force Center in May. The turnout was phenomenal. We had at least over 50 residents that actually got help with their resumes. They sat down, they were able to go to the computer labs, update their resumes, update their cover letters, learn how to interview. Some even got interviews with city departments after they went through this entire process. A lot of people got professional headshots, and then we had a lot of food that we fed to a lot of people. So it was a really great turnout. I'm hoping for a bigger turnout and more people to, be aware and to come to the Southside event as well. But it was such a success that we decided that we had to also do it in the South Minneapolis as well. What cho Michael? Họ số thơ bé của nhớ trong North Minneapolis, nhớ trong the Career Force Center thầu lúc chỉ đến đâu cho nên tôi đỡ như tôi chống câu lời thế nào bây giờ mua đầu cho nên tôi bây giờ bắt đầu Tshaj chỉ cho lên nên nhớ trong luôn trong nữa là call resume thế anh cho là show là cho cover letter kia là sẽ là một số sản phẩm đi cha thì ít cho thì là một sản phẩm đó cho city department đấy cái bây mua nó giờ mua tàu rong cơ li bây giờ mua rong mỏ nó đâu là theo giờ mua hay tôi chống cái standard bây giờ mua cho thay cho hết sa đâu là cái gì theo cái vì cái khả năng nó mua tàu rong hay bây giờ chỉ là một order nhớ cho họ South Minneapolis theo nên chỉ cái tin này cho là thằng này 我现在们这到现在到么 technical difficulty 呢到们这现在搞好了工作呗 All right, Dorothy, can you hear me? I can hear you now, Michael. I think we're back rolling. It's good. We have some technical difficulty with the signal, so it's not us. It's in the air. It's cái tên charge nó biết mua hỗ trợ chỉ chơi rồi thế rồi nó. Một ba cái đã chạy và ta và đôi thì thứ thà cái chạy mình đó. Go ahead, ba. Có phần nó cô. No, come on. Okay. So, họ họ phía bên tôi nhớ trong North Minneapolis nhớ trong the Career Force Center thầu lúc chỉ định đâu nên như tôi tao chống cơ thiê bên bắt đầu một Charlie chỉ cho lên nên là một or call cho resume là một spell là show cho cover letter thiê là một sẽ là một sản phẩm đi cha ít cho những tôi sản phẩm cho lúc cho city department đấy xí thiê bây giờ bắt đầu là với cho professional headshot rồi đấy xí thiê bây giờ mua rau món tàu rồi lại thiê chị mà mua tàu rong cơ li ấy vì thế nên mua tàu rong hàng biết thế thì chỉ là mua tàu gì mua cho nhớ cho họ South Minneapolis here. Dorothy, what kind of job opportunities can a job seeker find in the city of Minneapolis? Hai cho lúc trong Minneapolis, cho nên chỉ có thể ra họ tất toàn chia hậu lử đó, ya hậu lử họ hậu lử rong đi cha, và ya để ít tuần năng làm sao chia hậu lử ya lúc trong Minneapolis này, ya hậu lử họ ya họ rong đi cha thì mua ya lúc trong Minneapolis. Well, Michael, when people think of the city of Minneapolis, they mostly just think about the Minneapolis police, but also actually the city of Minneapolis has 28 departments. Some of the bigger ones include public works, regulatory services, and public safety. There are also career paths in HR, the area that I work in, civil rights. We have the city attorney's office, the clerk's office, and even in IT. We frequently hire for 911 call takers. That's one of our most entry-level positions that we have that's kind of always posted. All of our opportunities are posted online right now, and we frequently post jobs weekly. So you can always stay updated by checking out our website, signing up for job alerts, and you can also follow us on Facebook and LinkedIn to kind of stay up on current opportunities that are up and coming or currently posted. Michael, thầu cho tí nữa xã cho lúc rõ Minneapolis nó chê nó cho xã cho tốt chẳng xử sư
แต่ชิมารู้จอ Minneapolis เนี่ยเราไปมั่วนังกูยีรู้ department เดียอีจอเนี่ยlaw สุรี public works regulatory services แล้วยัง public safety ยังมั่วจอเกี่ยวหรือเนี่ยจอ human services human resource เนี่ยตอนนี้รู้ department กูเขาหรือจอ civil rights city attorneys clerks offices เทียบมั่ว IT ดิชีไปยัง前那个后人总係là một trò thế hẳn cơ là một trò bé cho là một tí sao tôi trò thầu năng hồ chui ý thì họ nói chỉ khó entry level trò bé cho để hậu lửa nó cho hậu lửa nó là như cho nữa thì bây giờ mua cho professional position thế xí cho hậu lửa bé mua nó giờ bây giờ mua cho online thì bây giờ mua cho được hỗ trợ vấn đề đi rồi này là một con bên cho nhớ cho họ Facebook thì nhớ cho họ LinkedIn là một số phải sửa tàu sẽ hay để bên mua cho họ lựa đó chỉ. Dorothy, let's talk about this new initiative that you have created to get resident job ready for a career. What is HR Bridges? Level up your career. 它真的好以前我搞到寂寞那么巴了没被生你这个电影讲巴了都听过。cho lúc chạy nhung của lần thiết hậu lửa này lấy một thiết là giá thiết tàu ba lời tụ khi là giá thiết tàu ở New York ý à của có chỉ mua của linh đó HR Bridges thiết level up có career nó giờ đã chỉ thả được bên thì sẽ cái tên trả tàu. Thank you, Michael. So the HR Bridges Level Up Your Career is a career development event that HR is putting on. It takes place on Thursday, October 3rd from 11 a.m. to 2 p.m. Our HR department will be out in the community providing resources to local talent. These resources include resume and cover letter review, interview tips and tricks, applications assistance, or any questions on our whole entire hiring process or application process. Free professional photos or headshots that you can use for personal and professional use. You can post on your LinkedIn or use for business purposes. A free lunch, and opportunities to network with hiring managers. Again, that will be on Thursday, October 3rd from 11 a.m. to 2 p.m. It will be held at the Career Force Center at 777 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota, 55407. And this event is 100% free. You do not have to register. You just have to show up. What's your Michael? They call HR Bridges event on the year. Chủ sĩ nhớ cho lúc Thursday lúc cầu thi vấn thi bé thầu có emotion rõ cho ở một đại sư họ human resource nó bây giờ mua nhớ trong đó bây giờ là một khi trong lại thì sẽ là giờ tổng cần cái bá đi trả cho cái bá nó giờ mua xử lý nó là một bán cho sau resume thế cover letter sai chùa là trong đó anh sẽ cái bá cho cái sắp ha thế là một bá thì giờ phiền đông tới họ lười đi trả bây giờ là họ là một mua cho free professional hết sát rồi lại cái là một sĩ tàu cho họ là họ link in thế là như họ thầu là nó sẽ họ lười thế giờ thì là mua lúa đó chỉ nông là bây giờ là một bá là tây tàu rồi thế xử lý là nông sản họ sẽ là một phiền họ lười giờ đi trả cho nên là bây giờ mua su đó là một trò lợi thế mua tranh nhau cho lại là một sĩ chủ luôn cho chọn manager cho ta toàn tiền của họ luôn nhận nó cho hai đứa nó không đó nó nhớ trong lúc Thursday lúc cầu thi vấn thi tế thôi có emotion rõ cho họ một đại sư nhớ trong the Career Force Center South nhớ trong chờ nhớ cho xa East Lake Street Minneapolis Minnesota chi bao xuân xa. Dorothy, what can residents expect when they attend the HR Bridges? Hãy cho thì cho nên chỉ có tên trả thầu lấy tôi một cổng đó là HR Bridges nè. Cái giờ lấy bỏ lấy cỡ tao thế lấy bao thế lấy họ sắp bỏ đi trả, cái có khi sẽ dùng một đã chỉ bù đó lấy cho nên chỉ có tên trả tua, cái thế lấy ba tàu đó lấy nè, cái có thả được biết đâu. Michael, residents can expect an open door to any information they need to present their best selves. This is also an opportunity to ask any questions or get insight from HR professionals prior to applying for a job. So not after you may get a rejection or don't know, the next steps. Before you even apply, we want to be able to be open and transparent with a lot of back-end information that can help you. Even if the career path is not with the city, we still want to provide this opportunity to help our residents apply for government jobs or applying jobs. So a lot of our resources you're able to use at other places and not just with the city. Michael nói khó bé là một
nhưng khi họ trông chạy tỏ rồi nên tua nữa thì bây là một ba sai lỡ thế là một một cái chuyện là ba lỡ thì là một lúa đất chín hồng là bây giờ là một tí tàu cho là cho nên họ không là họ HR cho professional không là giờ tí cho là thế là một lúa đất chín hồng cho hay thì giờ một apply cho họ lựa đi trả này là bây giờ ba là cho tên là ổn đây là một apply tên họ lựa nói là giờ hay là chỉ là một apply cho họ lựa nhất cho họ mình apply là lấy cái tàu là một tàu lựa họ lựa thì bây là một ba cái tàu là cho phần đó cái cái là ba là ổn đây là một apply kia. Dorothy, is this event open to everyone? Because it's in South Minneapolis. It's been held in South Minneapolis. Is it open to everyone in the city of Minneapolis, or just for South Side residents? Can you help us understand? Hay cho họ lúc cũng xem này được khi nhớ rằng đã South Minneapolis, ở lên chỗ khi cho những cái tên là tranh nhập ha, ở đã South Minneapolis là khi đó xuất lên chỗ tụi những cái tên tranh nhập trong Minneapolis. Michael, this event is open to all. Our first event that we held was on the north side of Minneapolis because that's the neighborhood that I'm from, but we decided to expand to the south. But if you live in the North Metro or the South Metro and you forgot about it last time or you missed it, if you live in St. Paul or in the suburbs, surrounding areas, if you live in a different state and you're coming here, it's open for everyone. There are no limitations to that. Michael, họ suốt thời bé uo nó chỉ bé uo trong North Minneapolis nè là do họ thời ý là luôn rồi của nhớ rồiแต่ใช่ไหมhọ event nóยังคิดเราไปชวนเล่นชวนตัวtíนึงนะไปยังคิดเราเลยsẽ đời giờ là nhớ có thứ là lý tôi thì cái tao kể bắt đầu là nhớ cho họ là sa ít lo sa có tế sa cá tế sa nấu bún sa nấu tua là như khiเราชวนเล่นชวนตัวตัวthì kể bắt đầu là đó. Dorothy, based on what you are sharing with all of us, this is an event that should be an ongoing event to help all residents in the city of Minneapolis. Will you continue these events into the future? 还做叫给八九年这个定家里好个他的边呢，用的你送款你主要一好了么八周比你这个定家搞陌生么了么八边来我里叫我工程里个我路上呢你把莫急了也当对了呀。So we are currently planning to do these just biannually at the moment. They are in the fall and in the spring, because that's kind of like the beginning of all like big hiring that we do. But we are working with a plan to partner with the Career Force Center to do them monthly on a smaller scale. We're not there yet. This is our second one. So once we pilot this and we see the need, we can, like a recruiter could, come like every Thursday just to provide some resources. But recruiters are always a resource to help applicants and residents that they can use when you're looking for a city opportunity. 但是呢，Michael，但是呢，那个被周末我20岁头了在劳动帮在了在劳动多vì tại lúc xưa ở lúc xưa này lúc xưa hệ被là một giải năng của họ lử被mua khát khát nó thì nhà nó被整样到的是要的被都感觉来弄的就被马里哈我这错路里的话但是那被好有货币是就谁说谁其都跟能有用力价thì同到那这边被因啥了么把个到这的是这有谁说的没谁理解着。Dorothy, for those looking to become a city of Minneapolis employee, what are some of the benefits of working for the city? 还说了讲你这个等于讲我呢，对嘛？你把些有我或者弄中 Minneapolis 呢，要给把就我种呢，要给我呢要到莫弄给种你真能要的，你这种呢要的，我或者弄中 Minneapolis 呢，这里个包，这个包呢也容易讲。Of course, we have great healthcare options and pension plans. We've got paid parental leave, we've got career development opportunities, we've got employee resource groups. You can also always check out our benefits online at our website, because I'm not exactly an expert of the benefits, but I do know that I get some of the city benefits. There will also be a table at this event with a benefits specialist there to talk about all of our benefits in depth in case you have any questions. 一个要么给巴种xử lý healthcare option lo do cho kỳ thầu dù họ lâu dù lo so cho pension plan đó mua cái là họ thấy nhé rồi dù thầu dù
mua mình nhụt thế ví dụ là một nhóm so mua career development thế mua đâu khỏi cái bát车là một chỗ trở nên của họ lựa chọn đợi thế chỉ tạo lên ở xứ nên muốn ra một sai đó họ biết họ website này này những món đâu chọn đâu giả thì cho benefit biết họ mua chỉ tạo lên đó là họ nôn đó bây giờ những món ít lúc trông ba tỏ tỏ mua cho tí nữa là một khi cho để bên benefit bây giờ mua là một đâu trở nên này họ giờ trong lịch trả thế. Dorothy, are there job opportunities for youth in the city of Minneapolis? We talked about job, but specifically for our youth in the city, are there jobs available for them? Hay sao bây giờ tu luôn sai luôn này cho họ lựa này một khi rồi là trong lịch trả thế cả thì ở bên sẽ tập bao. Yes, Michael. We have summer internship programs through Step Up. Step Up is for youth. I actually started as my career in government as a Step Up kid a long time ago. So that is a program that's ran through the summer. Sometimes it goes after the summer for youth between the ages of, I think, 14 to 21. And they have opportunities with like working with the city of Minneapolis, working with our partners, the Minneapolis Park Board, other nonprofit organizations. Step Up is a very successful program for youth that has been going on for a lot of years. And also we have Urban Scholars, which is a program that we have for college students. That's a 12-week program that we run in the summer. There will be someone at the event to talk about Urban Scholars as well, in case anyone is interested, but we do have Step Up and Urban Scholars on our website that you can get more information on. Do cơ mày có bây mua tôiจะรวยจะไปmuaขอ step up program เขาในยี่เขา program พวกทวินได้รอเลยกูที่เราโตว่าเราเที่ยเขา program นั้นจะโตจนนั่งmua cổ blog show là một số chỗ năng cổ ít lúc show mà về cho hay cho họ họ lựa cho nên họ lựa cho họ lúc rõ lo thế cho nên cho nó họ point board họ nó mà họ program nó mà nó tích chữ sĩ tao lúc show lo rồi nè sĩ ta lên nó sẽ là biết họ mua họ cái họ program cho cho nên cái trên đầu tiên sẽ hoặc Urban Scholars nó họ program nó do có nên cả anh đấy đi có luôn anh thì Dorothy, our listeners who want to get more information on upcoming opportunities and resources, where can they get these info? Hay cho nên chỉ có tin trả tất tầm lòng ấy là sắp mua là sắp tàu cho clear hay là tận tê nó này cái有十八的当地我们中Minneapolis mua 8种了呢，鸟的好对那来用钱价了电接到。First, they can check us out online. They can just Google City of Minneapolis jobs, and it'll come up there. We have a jobs page. Those are going to be all of our open opportunities. Again, you can come to this Level Up Your Career HR Bridges event, which is going to be Thursday, October 3rd at from 11 a.m. to 2 at 777 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota. Again, that's going to be from 11 to 2. All are welcome. You just have to show up. And you could also follow us on Facebook and LinkedIn. We post a lot of opportunities and things that are coming up. This event flyer is going to be on our social media. If you just put into the search box of on Facebook or on LinkedIn, City of Minneapolis jobs, our page should come right up. And we always are posting things that are coming up. So just to stay current on events and opportunities that are coming. Yeah, so thôi nó thì một số phơi là thì City Minneapolis job nó thì như tự lo thì họ chỉ ta lên đó nó là còn một số là biết có website nữa họ chỉ ta lên đó là họ tôi cho nó biết họ level up program bây mua chủ sĩ cho thầu lúc tới sẽ lúc cầu liên vấn thiết kế cầu ý mong cho họ mong ta siêu nhớ cho the Career Force Center South chờ nhớ cho xa East Lake Street Minneapolis Minnesota chỉ bao xuân xa để chỉ ta lên là một số phơi cho một họ search bài hiện đầu City Minneapolis jobs là để cho họ lựa nhớ họ luôn trong Minneapolis trên tên là như tờ là thế một số chùa họ LinkedIn. Dorothy, thank you so much for coming out, and every single time you're excellent on air with WIXK. Thank you so much for everything that you and your team, and especially for you for developing these strategy to help our resident, all of our residents. So thank you so much for coming out. Greatly appreciate. Looking forward to continue bring you again back to WIXK. So thank you. Have a nice day. Enjoy the rest of the day. Thank you, Michael.
Thank you. Cho cho bên đua thì nên chừng muốn nếu chơi chạy nhung canh tôi nó biết thật đó số sau tôi cho ra thìต่อ ít bia liền ở bên viên là thì cũng mà đã là cho nên thà 我 cho tôi một ba thiên nhớ rong có nè thank you thiên này chỉ cái tên là trả cho là mà mua chỉ ít bia là cũng có mua bên là lục chặt tại khi đó này hay cho luôn trong Minneapolis cho lục chặt tại có bút đầu làm việc sinh chỉ cái tên là trả họ luôn trong Minneapolis để cho là mà mua chỉ ít bia mà đã chỉ này đó nhớ rong cái tên là trả cho mua thì chuẩn nhớ luôn trong Minneapolis luôn bên hồ mai cũng sẽ bây giờ có sĩ thật cho họ luôn trong Minneapolis cái ba chùa hay cho ba cho con trẻ họ lử dùng ba cái chẳng tông tàu đi cả cái thì ba tàu chi tàu chùa đó có thế chúng ta lên tàu nhớ là họ luôn trong Minneapolis nhớ là sau Minneapolis lu senior fair là để ít lu fair cũng tranh bút cho lâu tôi muốn sĩ công tôi muốn sĩ thiệt cái ba chùa đó sẽ đâu nữa thì để mình mua lại chỉ chúa nhà từ bây giờ ta ta nên chỉ tao là chỉ phụ thuộc cụ tôi sẽ tông nhà trâu ít ở bên ở xa ở ít bên xuân trâu ít ở bên ở xa ở ít bên xuân nên cho nên我自己将领到读者的知道，到那边是他也达到了热闹，你的多这种实质了，那在到那出来做了做读。路上的很多人这个在家的，人家弄从 Minneapolis 被爬 open house 到路高里的哦，那 Minneapolis 3000open house 也路高里的哦，弄从 Minneapolis 到摸路主角当路，人家到 third precinct 也达到了，提高了摸一路 democracy center。你有冇 election 的给 bombat ที่给我装备有 bombat 要了好是他领导你有冇给把脚到那你这个的能长到牙牙的呢我还去摸了好跳那么是好跳那你有冇一路 community space 了一好跳到你这个的能找到是他早教的门的那里被城市的那可以领导到呢nu Wednesday ลูกเก่าลิดีออทอจีตังไปจะฟังหมดจะชาตังไปจะฟังยาจงตู้ขอในตัวกล่องเป็นยอดรองแต่ขอเชิญMinneapolis American Indian Center อย่า EG based on East Franklin Avenue อย่ามัวเรามัวหมอผู้ตัวนี้เชื่อเนาะรู้เชื่อในตัวกล่องรู้กล่องผสมเนาะชิตาเลนตาเทียร์เนี่ยที่ก็ต้องจ่ายเดี๋ยวรุ่นจง Minneapolis เนี่ยนู้จังว่าจะเขาหรือจอเราไม่เป็นสิ่งเรามุ่งป้าเราให้ที่ยศสีคอneglect development 到หมู่จงในใจเลยอย่าทำได้คนใดอย่าขอเชิญว่ามัวลูกกู้ตลาดขี่มอจะต้อง到East 的 Lake Street แล้วยังไม่ได้ develop หรอกเลยมัวมุสีคอละมัวอีกข้อเชิญเชียร์到เราไม่เป็นสิ่ง到时อย่าลืม到สัตว์กันนี่มัวมุเตจะมัวเสียหายมัวจู่จำ到เราเป็นคนที่ survey นู่นนี่ใช่นี่จะ注意จงในใจนะอย่าลืม到ตรงนี้นี่ฮะต้องมัวcho nên cho chú ý cho họ hay là nên bỏ tới họ cho nó có muốn chỉ khó là một trong những giờ này thì nên chỉ quan tâm nên một số thông tin của tàu để giờ thì chỉ trong thì giờ cũng chỉ tàu đó nên một họ đó lúa computer một qua đây survey là chỉ nên một cái của mà muốn print out là chỗ này là mà để cho nên nhiều gì đi xí chỉ tàu nên nhau luôn trong Minneapolis là chỉ nó ta tỏ giống bộ state commission nhau đó luôn trong Minneapolis giống bộ state commission mà giờ我摸对路 committee 来对八本人然后叫 board city commission 有了某几考虑中 Minneapolis 的我里呢给我 recreation 呢给中那么变成都没优势呢有考虑家那边铁路要你呀还做给哪给主呢有某日省的家都正式那种家的这并没讲 board city commission 但是那么提到好中 Minneapolis 要里好renters protection law wage protection law bicycle safety infrastructure, low gender neutral restroom, public art, a ban on hazardous chemical in dry cleaning load, how planning a big climate equity plan low, had to pay sick to save time low, Minneapolis food vision low, you know your board the commission were more the 重肉然后第八本能的东西考虑中 Minneapolis 也可以做你讲我牛子了，可以做你第一么程度都做你问题比较了，比较那。你叫牛子啊，你去帮你今天到山东周一周下边一周，周一周下边一周了呀。你到古都山东开始了，到周一边下一边顺嘛，我那不好，也得你莫些啥时候就过这个 mission 了八几块，弄中 Minneapolis。还早我搞路时候的莫觉得就路难老了，thunderstorm 了 severe storm 了呀的给。就他就弄那乱不了，让弄中的也不是那有我的家呢，天元八有今天是家容易家，要的那家呢，这个的那家包叫路发发诶，我莫那我就来那多那出个咋的的，你去出去嘞，而且咋的的是诶护照我就一了到护照
ý是顺，意脚趾，意脚，意是顺，意脚趾，意腳，可能ก่อนแล้วตัวเลยแค่ตัวป้าต่อนะต่อก้ายเดียวแต่มั่วจวดได้จวดดูเลยพอเชนี่จะเข่งที่นี่จะได้เชนแล้วต่อเลยที่เขามั่วว่ามั่วปลงช่องปลงตองเต่าเรา十我给的แต่มั่วหน้าเรา猪就相当的老母给呢，就你到咋就唱的哎，叫那我后领下隆重，贴到多么讲的可能了，贴到多车讲的到，人家这个的那咋这给母老的情况，还这叫 traffic就啊 signal 啊，要你冇再就给谁出来，我就等你等做多大了，你我正在是那些你也主摸你啊，你输了真的你也到这些啊，只摸能了你只摸车了你嘛冇，还有的摸能老你主接就能了啦，我对你冇了。你就 treat 了，你就不能比赛的你要这个包 four-way start นะ到底จะตั้งใจนะไอ้ลินเลยที่นี่เชื่อที่ชิมว่าตั้งมันอย่าเด็กก็จำต้องนี่วอลโลจะได้จะดุ้มเลยไอ้นี่วอลเลยหรอจำต้องย่อเขาก็จะก็ยังตัวจีเจนะเจจำแต่ยังก็นับที่ละพิโซจำที่ยังลงตรงที่ยังเจนตรงแต่วันนี้ลูชาเป้ฟีนะจิตาลินเดอร์หรอ你话制造的背diameter 大呢，就讲的内主到那么讲的把切到么不切，啊叫拉出来呢就你接到那city，他 city 开到 city 嘛多把你切进来，那呢，就当年的要到 Minneapolis Park 叫recreation board，你摸那ที่ละพิโซเราหมู่还早叫我当我要 city 呢，只要那里呢，要 city on 要叫 boulevard，叫park property 讲到隆重 Minneapolis Park ที่ recreation board แล้วยังนับที่ละพิโซแล้วมาตัวช่วยกันเลยเพียงแต่ตรงนี้ยาวเหนียวจีจิตาเลยนะมั่วลูกชาติที่ตรงนี้เดียวยาว隆重 Minneapolis นี่มั่ว animal control ที่animal care ที่ control 到จอยจะลูกตาเพียเดียวจันแต่ฉันตัดต่อมั่วอีกนั่งชี้就ว่าเราว่าเสียนี่จีก็ต้องจัดเนี่ยสิเลยเดียวแต่ก็มั่วที่ตัวเจี๊ยดีแล้วก็จะแพทย์ตัวเนี่ยเอาดีเขียนเลยปลอเลย你找到的你叫熬不了的，以前能赔了要洗了了要叫都真是我晒熬的晒煎，你好隆重Minneapolis，你有好多的那点冷漠，来讲你体验的屋里那里你超门正的，你好多种来有的你 text 到一二到下边到呢，啊来 text 到户了到嘛么叫那我后来要隆重Minneapolis，来有的你他的 animal care。Minneapolis animal care ที่ control มันตอนนี้ถ้าที่ตัดจีที่有人家你贴起照力量度这个酷气了呀这个文字有呢是到那个路中 Minneapolis 莫给把脚照比较你这个人家多路走的就多一起莫当当鸟了的鸟到这年去去莫有去报的莫当到的家你他呢都莫讲到这个是他这个气球把你去穿路Monday ที่ Wednesday ทอตั้งตาชูมันจะปลอกตั้งตาชูยอดเราว่าพอเชื่อ Minneapolis Office of Immigrant Refugee Affairs Community Office Hour ยอดเราต่อ Career Force ด่า South Minneapolis เห็นในยาวเหนียวจีน่ะในตัวเราด่าคนด่าอย่าเชื่อยอดอย่า下 East Lake Street 下 East Lake Street จะนุ่งประดับที่ถามมันอยู่เลยแต่สิลูกจั่วลีตีนั่นก็เป้ที่นั่นก็จีอย่างก็เลยลูกจั่วลีตีไปเจ้าที่ลูกเก่าลี第一了，也头二等是大树们做不等大树呢，我给八角都，但是你这个等你家，你错了错都，学了这好哪了就要找你这的木，他个是人之间的好像肉的，六年的肉的他都弄不了，生活就那咱们弄 WXK， 我多到伦敦 Minneapolis， 多到生活就那多到路的，贴到你这个等你家，贴路差到你的是，他个是人之间的好像种星期多六年的肉，人家容易错了错都。